CNC hoạt động. Rồi, ok. Quá nhanh. Cắt poly lọc cho tròn nhanh hơn cũng được ha. Chúng tôi đang cắt thử chữ sơn băng và các bạn đã thấy tốc độ để mà cắt được chữ sơn băng thì mất khoảng tầm 1 ly cà phê. Tuy cắt nhanh nhưng mà tốc độ mà trả về lại điểm không thì lại chậm. Để tầm tầm rồi. Một cái chữ đã cắt xong. Dạ, tay đang bị thương cho nên là hơi khó cắt. Đấy. Cực kỳ đẹp. Chỉ cần lột cái lớp pin ra là thấy được vẻ đẹp tinh tế. Vâng. Không ngờ chính chúng tôi cũng không thể tin nổi, và chúng tôi gọi đây là chất. Sơn băng đã cắt xong. Kiểm tra xe máy là thậm chí cắt còn nhanh hơn cả máy laser. Tốc độ lúc nãy còn cao hơn cả máy laser.